Từ xa xưa cho đến tận đây, âm nhạc luôn là một món ăn tinh thần không thể thiếu với hầu hết mọi người, từ già đến trẻ, từ nam đến nữ, không kể độ tuổi, vùng miền, địa vị, âm nhạc dường như là một điều kỳ diệu, có thể chạm đến nơi sâu nhất tâm hồn của mỗi con người. Nó mang lại ta những cảm xúc tươi vui, lúc thì đau buồn, cũng có lúc làm ta trở nên mạnh mẽ, nổi loạn. Âm nhạc như một người bạn luôn bên cạnh lúc ta cần, từng ca từ, âm sắc, giai điệu, đến cái hòa âm phối khí của mỗi bài hát, mỗi thể loại đều mang một đặc trưng, màu sắc riêng. Và mỗi người đều có riêng cho mình một thể loại yêu thích. Hầu hết mọi người đều thích những bài hát từ thể loại country, R&B, soul, về sau lại thích pop, rap, EDM. Nhưng với George, có lẽ không quá nhiều người thích vì George mang đậm tính nghệ sĩ và cũng không quá dễ nghe với đa số. Nhưng ở George, thật sự những người đã thích nó rồi thì sẽ chìm đắm cơn say lãng mạn với nó. Vì đâu và George lại được say đắm đến thế? Khi người có nguồn gốc như vậy, jazz thực sơ khai là sự kết hợp của nhiều yếu tố. Các tiết tấu âm nhạc của châu Phi vẫn nguồn là blues, ragtime, các bài piano là gốc Phi khi họ lao động trên đất Mỹ, âm nhạc đặc trưng của New Orleans, kiến thức của diễu binh, hành quân, tang lễ, các giai điệu của Caribbean và cả các yếu tố âm nhạc của châu Âu. Các bài hát thường được nông dân da đen hát trong quá trình lao động. Jazz có lịch sử kéo dài hơn 100 năm, vì vậy rất khó để định nghĩa hoàn hảo. Jazz là một thể loại âm nhạc dựa trên sự ứng biến tài tình và sự cấp bách, nhưng lại rất nhịp nhàng trong giai điệu. Sự ứng biến là một cách nghệ sĩ thể hiện bản thân, phải sáng tạo, phải theo ngẫu hứng riêng của bản thân mình. Như Motown viết, nhạc jazz thuộc về phong cách, chứ không phụ thuộc về sáng tác. Vậy jazz có thể hiện sự lãng mạn nhất định. Cái tên jazz thực chất được thay đổi từ jazz, chữ chữ từ một tiếng lóng của người da đen là jasm, nghĩa là sinh lực, hay jasmine, hoa nhài, mà chỉ các cô gái mại dâm ở New Orleans hay nhạc jazz một phần được sử dụng trong các nhà chứa. Người tiên phong trong nhạc jazz là nghệ sĩ Jelly Roll Morton, là người đầu tiên sáng tạo ra cách chơi piano riêng biệt tại nơi này. Ông nhận từng bar qua các khe cửa quan sát và chơi đàn phục vụ các cô gái mại dâm và các khách hàng đeo hoang lại. Ông thấy nguồn gốc của jazz và chính do giai điệu và thanh âm của nó đã làm văn hóa jazz sinh ra một tầm cao mới. Cho nên đặc trưng của giai điệu, jazz được xây dựng chủ yếu trên các thanh âm true notes, nốt ở tháng 3 và tháng 7, âm thanh giảm về cao độ, tạo nên những sự du dương đối với người thưởng thức chúng, cảm giác như tiếng nhạc đang nhảy múa cho thính giác của mình. Chưa kể những nhạc cụ trong nhạc jazz là những nhạc cụ của châu Âu, những cách tấu âm lại được theo phong cách Mỹ, khiến giai điệu khi được thêm vào gia vị trên món ăn không chỉ đẹp mà còn đọng lại với người thưởng thức chúng. Kèn trumpet, cornet, trombone, saxophone, clarinet, vỗ trống và các bộ gõ. Ngoài ra còn các dụng cụ khác như là đàn piano, đàn banjo, guitar, contrabass. Jazz còn là sự lựa chọn cho một buổi hẹn hò hai người. Chỉ một cách bật nhạc jazz lên, hai người có thể chìm đắm trong sự lãng mạn. Không chỉ thế, jazz còn thể hiện sự tinh tế của người nghe. Còn theo mình, mấu chốt của bản jazz là nghệ thuật hữu hứng, và bản jazz của bạn nghe đều có một phần solo ứng tấu trong đó. Người nghệ sĩ sẽ chơi giai điệu nghe trong đầu của mình, nghe tại khoảnh khắc trình diễn. Phần ứng tấu này phản ánh sự sáng tạo, kỹ thuật của người chơi thông qua luyện tập, tương tác của các nhạc cụ trong band và cảm xúc của người nghệ sĩ tại khoảnh khắc biểu diễn. Ứng tấu cũng vậy, nghệ sĩ chơi giai điệu ngay tức thời lúc đang biểu diễn và mỗi nốt nhạc phản ánh cảm xúc cá nhân, sự sáng tạo và tất nhiên là kết quả của sự luyện tập kỷ luật, cảm hứng âm nhạc và phong cách cá nhân của nghệ sĩ ấy. Ứng tấu không chỉ đòi hỏi kỹ thuật điêu luyện mà người nghệ sĩ cần phải có khả năng lắng nghe, thể hiện được cảm xúc của bản thân ngay tại khoảnh khắc biểu diễn. Chính vì vậy, ứng tấu trong jazz rất tự nhiên và sáng tạo, thể hiện phong cách của mỗi nghệ sĩ khác nhau. Một số thể loại jazz có thể kể đến như ragtime, khởi nguồn của jazz ra đời vào năm 1895 là sự kết hợp của vũ điệu xin bánh cakewalk ở châu Phi, những bài hát cool song của người Mỹ da đen với âm nhạc chin band. Nghệ sĩ đầu tiên của ragtime được biết đến là Ben Hurney, của giai điệu đối lập trong giai điệu châu Phi, rất rung động, say mê và đầy ngẫu hứng. Ragtime có cách thể hiện ngắn gọn xúc tích, tạo ra sự độc đáo của đến trước. Cái kỹ thuật piano ragtime sau đó có ảnh hưởng rất lớn đến kỹ thuật chơi piano jazz. Các bạn có thể tìm kiếm các tác phẩm của Scott Joplin để thưởng thức phong cách piano ragtime nguyên bản là như thế nào. Các tác phẩm nên nghe thử như Maple Leaf Rag hoặc là Entertainer. Vào những năm 1900, nhạc jazz được biểu diễn với những ban nhạc nhỏ bắt nguồn từ New Orleans, đặc trưng với tiết tấu swing nhịp nhỏi, nhấn mạnh vào những vết nhẹ, ứng tấu kết hợp với những bài thánh ca. Nhạc blues, các bài ca lao động hỗn hợp chất liệu châu Âu. Các nghệ sĩ nổi bật có thể kể đến như Buddy Boydens, Original Dixieland Jazz Band, Sidney Bechet hay Jimmy Nolen. Vào những năm 1920 là sự xuất hiện của nhạc Chicago. Các ban nhạc jazz ở Chicago có phong cách chưa khác biệt so với ở New Orleans khi thay thế đàn banjo bằng đàn guitar, thêm saxophone và chuyển nhịp 4/4 và nhịp 2/4. Một sự đổi mới nữa là sự xuất hiện của phần solo. Có thể kể đến một cái tên lão làng của Chicago Jazz là Louis Armstrong. Các bạn có thể đọc và tìm hiểu thử hai album được đánh giá cao nhất của ông là The Hot 5 Seconds và The Hot 7 Seconds.
Không bao lâu sau, phong trào Charles ở Chicago đã lan tỏa đến New York và cũng được thêm vào những đổi mới độc đáo hơn, trong đó có phong trào Stride Piano. New York Jazz cũng quy tụ được nhiều ban nhạc tầm cỡ lớn hơn và đầu tư chất lượng hơn. Một số đại diện có thể kể đến như James P. Johnson và Duke Ellington. Thập niên 1930 là những năm của swing, bắt nguồn từ thể loại jazz ở New Orleans. Swing là một thể loại giai điệu rất mạnh và rất sinh động. Swing cũng có thể là một nhạc nhảy, liên kết tất cả mọi người lại với nhau bất kỳ lúc nào. Dù âm thanh của swing là âm thanh tổng hợp, nhưng swing cũng đòi hỏi sự ứng biến và ngẫu hứng nhất định của mỗi cá nhân trong mỗi buổi trình diễn để có thể làm giai điệu phong phú hơn trong những màn solo độc đáo. Nhẹ nhàng du dương của bờ phím phía Tây bắt nguồn trực tiếp từ pop cuối những năm 1940 và năm 1950. Cool là sự kết hợp mượt mà của swing và pop, lấy giai điệu du dương cùng sự sôi nổi một cách khéo léo hơn. Việc biểu diễn của những ban nhạc múa đã tạo nên tầng pop là hậu duệ đẳng chất blue của dòng bebop những năm 1940. Trong bối cảnh sự phát triển của bebop bị cản trở bởi sự ra đời của cool, những giai điệu của hip hop có chiều hướng sâu sắc hơn cả bebop do bên một R&B, rhythm and blues và cả các chủ đề của gospel. Là nhạc ở miền Nam nước Mỹ được trình diễn bởi các ca đoàn ở nhà thờ với những bài hát vui tươi trong buổi lễ. Năm 1960, các nghệ sĩ cho luôn tìm cách bứt phá ra khỏi rào cản của âm nhạc, và free jazz chính là đỉnh cao của mục tiêu ấy. Thay vì dựa trên một khuôn mẫu có sẵn, free jazz hoàn toàn dựa trên âm nhạc, nghĩa là chỉ cần nghe, không cần đúng quy tắc gì cả. Free jazz thường làm cho người nghe phải trầm trồ vì vượt qua tất cả những suy đoán của họ. Nó giống như trở lại New Orleans, chất rượu tinh túy cũ trong một cái bình mới hoàn toàn đẹp hơn. Từ những năm 1960 trở đi, từ sự pha trộn của jazz với các yếu tố âm nhạc soul, rock, funk, từ sử dụng nhạc cụ điện tử. Cái loại này người ta gọi là fusions hay là kết hợp. Điển hình cho thể loại này có thể kể đến như Buck Davis hay là Weather Report. Từ năm 1980 trở đi, chúng ta có smooth jazz với một sức nhẹ nhàng, thư thái, được coi như hòa tấu của pop và jazz. Nhiều nhà phê bình cho rằng không nên xếp lại này vào jazz, mặc dù vài nghệ sĩ chơi dòng này chính gốc từ jazz. Sau đó chúng ta lại có acid jazz là sự pha trộn giữa soul jazz của những năm 1960 với nhạc điện tử và nhạc hip hop những năm 1990. Có thể nói là không được jazz cho lắm theo định nghĩa truyền thống. Thật là acid jazz từng được xem là một loại cover của nhạc khác. Mặc dù acid jazz không phải là một thể loại thực sự của jazz trong sự phát triển của chuẩn mực truyền thống, nhưng acid jazz vẫn có giá trị chuẩn mực nên không thể nào để ra ngoài nhạc jazz được. Hiện nay jazz không một quá phổ biến, nhưng màu hoa jazz vẫn hiểu khắp mọi nơi, như trong các cuốn phim và có thể kể đến như La La Land, hay trong các giai điệu lãng mạn trong các quán cà phê. Mình tin ở một tương lai không xa, chúng ta lại thấy sự trỗi dậy của jazz hay văn hóa jazzing. Còn với các bạn thì sao? Các bạn hãy nêu ý kiến vào phần comment nhé. Các bạn có thích video này không? Nếu thích hãy cho mình xin một like, một subscribe, còn nếu không thì hãy dislike và góp ý để mình cải thiện nhé.